Cũng đã tròn một tháng thằng chủ kênh không có video rồi. Thực ra thì do học hành cũng nhiều nên không có thời gian chơi game. May là có mấy hôm rảnh nên lên YouTube tìm thì thấy một con level của người Việt rất hay nhưng chưa được giết. Xem showcase rồi vào chơi mà thấy con này dễ quá nên bit luôn để có video. Nói chung là sau video này tôi sẽ có cái quyết định mới là làm showcase mấy con level hay hay mà tôi kiếm địa chỉ trên YouTube. Nên mong anh em ủng hộ. Còn giờ thì vào video thôi.